sau đó là rửa sạch này, ướp muối này, ướp gừng với cả ít hành tây. Sau khi ướp xong thì mình sẽ cho một ít bột bắp ở dưới lên, thì là rắc tinh bột bắp đều lên con cá. Sau đó sau thì mình sẽ để cho bỏ lên bếp cho nóng xong, và cá khi mà rán bằng cái nồi kim lúc này mình nên là để cho thật nóng già cái son, để kiểm tra được nóng già của son thì mình có thể cho khi là mình cho một giọt nước vào ấy, và cái giọt nước lên nó lăn tròn thì là cá nồi đã đủ nóng già. Đấy, thật nước lăn tròn ạ. Cho ra hết nước cho mình cho dầu vào. Bước tiếp theo mình sẽ cho dầu vào. Nóng dầu lên ạ, nóng già. Khi mà chảo dầu đã nóng rồi ấy, mình sẽ cho cá vào, chiên vàng hai mặt. Đó, mình chiên để chiên vàng hai mặt. Trong lúc chờ đợi cá rán chín thì hai mặt thì tôi đã chuẩn bị một cái nguyên liệu, đó là nước sốt. Nước sốt cho cái món cá chua ngọt này là gồm có 4 thìa đường, 1 thìa mật ong, 1 thìa súp nước chanh hoặc là giấm gạo, 60g tinh bột bắp,